Welcome back to Chippy Lulu. Và đây là một tập đặc biệt cuối cùng của năm nay của nhà có Tết Trung Thu. Và hôm nay background của mình có hơi khác một chút. Các bạn thì đoán được là phía sau bên mình là cái gì không? Đây là cây mướp đắng, hay là trong Nam mọi người gọi là khổ qua đó. Và mình sẽ cho các bạn nghía một chút về khu vườn trên mây của mình nha, trước khi chúng ta bắt đầu video của ngày hôm nay. Ok. Và đây chính là bữa cỗ Trung Thu của mình. Hẳn các bạn còn nhớ cái bánh này đúng không? Bởi vì tuần trước mà mình đã hướng dẫn các bạn làm cái bánh này rồi. Và ở đây mình còn có cả hồng này, có cả bưởi này, và cả trà nữa. Ngoại trừ hoa quả ra thì tất cả những thứ còn lại đều là nhà làm hết. Tuần trước thì có một số bạn thắc mắc cho mình là mình có hướng dẫn là làm bánh nhưng mà không hướng dẫn làm nước đường và cũng không hướng dẫn làm trứng muối. Thế thì ngày hôm nay mình cũng nghĩ là tại sao mình không hướng dẫn các bạn làm trứng muối và nấu nước đường nhỉ? Ok, chúng ta vào bếp thôi. Mình sẽ hướng dẫn cách làm nước đường trước nha. Trước tiên ấy, thì nguyên liệu chúng ta cần rất đơn giản, đặc biệt là những bạn mà đang ở nước ngoài như mình thì chỉ cần một chút đường vàng, một quả chanh và một cốc đong nước thôi. Và nếu bạn nào không có đường vàng thì có thể thay bằng đường trắng nhé, cũng không có vấn đề gì cả. Sau đó ta sẽ cho thêm 600ml nước vào và đun sôi. Lý do vì sao mình lại nói các bạn là nên sử dụng đường vàng, bởi vì là đường vàng thì sẽ làm màu của đường nhanh được màu hơn. Sau khi mà nước sôi rồi chúng ta sẽ bắt đầu cho đường vào nhé. Hòa tan đường một chút rồi mới bật bếp lại. Còn đối với quả chanh này thì chúng ta sẽ tiến hành là cắt nó ra. Không cần thiết là phải cắt quá chỉn chu đâu, chỉ cắt sao mà có thể vắt được ra là được. Và sau khi mà cắt múi mà để vắt nước ra rồi thì các bạn lọc bỏ hạt chanh ra khỏi cái hỗn hợp nước này nhé. Vắt hết tất cả đống này ra và tiến hành quay lại hòa nước đường cho đến khi cái hỗn hợp nước đường này sôi mà nó tạo ra bọt thì các bạn hãy lấy một cái môi để bớt bọt ra, bởi vì là cái bọt này sẽ làm cho đường chúng ta không bảo quản được lâu. Sau khi mà đã vắt vỏ chanh ra như thế này rồi, chúng ta sẽ tiến hành vớt hết hạt chanh trong nước chanh ra, bởi vì hạt chanh cho vào nước đường khi mà nấu lên ý, thì sẽ bị đắng nước đường. Nên là lưu ý vứt hết hạt chanh. Nhưng mà tuyệt đối không được vứt vỏ chanh nha, bởi vì vỏ chanh lát nữa chúng ta sẽ thao tác trên vỏ chanh. Ở trong nhiều công thức nấu nước đường thì người ta còn nhắc đến nước tro tàu. Theo như mình được biết thì nước tro tàu dù có cho vào hay không thì chúng ta vẫn có thể nấu nước đường. Nước tro tàu thực ra là nếu như bạn làm hàng thì nên sử dụng nước tro tàu. Còn mình nghĩ là nếu như mà làm bánh mà để cho gia đình mình ăn hoặc là bản thân mình dùng thì không nên sử dụng nước tro tàu, bởi vì sử dụng quá nhiều nước tro tàu không tốt cho sức khỏe mà. Ok, sau khi mà nước đường đủ sôi và đã vớt hết bọt ra rồi thì chúng ta sẽ tiến hành cho vỏ chanh vào nhé. Các bạn nhớ là úp hết tất cả phần vỏ chanh xuống nước đường nhé. Lấy cái đũa, sau đó thì lật lại vỏ chanh. Và sau đó thì đổ thêm cả nước cốt chanh mà chúng ta vừa vắt ra từ chính quả chanh này vào. Chỉ ngoắng một lần như thế này thôi nha, bởi vì các bạn ngoắng quá nhiều ấy thì cái nước đường sẽ dễ bị lại đường.
Đấy, sau khi mà ngoáng xong lên như thế này rồi, dìm các cái vỏ chanh xuống như thế này rồi, thì các bạn sẽ bật lửa nhỏ. Lửa nhỏ chỉ để làm cho cái nước đường này sôi lăn tăn thôi. Và để cái hỗn hợp này trên bếp trong vòng ít nhất là 1 tiếng đồng hồ. Và sau khi hết 1 tiếng đồng hồ rồi thì các bạn sẽ để cho cái hỗn hợp này nguội lại một chút. Sau đó thì mới đổ vào trong lọ và để bảo quản nhé. Nước đường này thì các bạn có thể để cả 1 năm cũng được, cũng không sao hết. Để càng lâu thì bánh làm ra sẽ càng ngon. Thường thì các cái lỗi thường gặp khi mà làm bánh trung thu mà bị hỏng ấy, thì thường là do nước đường còn quá là non. Nước đường mà nấu trong khoảng 1 tuần đổ lại thì thường làm bánh sẽ không ngon bằng nước đường để càng lâu. Ok, chúng ta chuyển tiếp sang phần làm trứng muối nha. Thực ra thì với những bạn mà đang học ở nước ngoài, đang sống và học và làm việc ở nước ngoài thì thường không có điều kiện để mà mua trứng muối. Mà làm trứng muối rất là mất thời gian, đúng không? Thế thì mình sẽ chỉ cho các bạn cách làm trứng muối du học sinh. Đầu tiên thì các bạn sẽ luộc trứng với một chút muối và giấm. Muối và giấm sẽ làm cho trứng nhanh sôi, nhanh chín và không bị vỡ. Và sau khi trứng chín đến độ vừa ý thì các bạn sẽ bắc trứng này ra và sau đó bóc vỏ. Đoạn này bóc thì cũng không cần đẹp lắm đâu, bởi vì dù sao thì cái lòng trắng này mình cũng không sử dụng mà. Sau khi bật lòng trắng với lòng đỏ ra rồi, sẽ lấy 3 cái lòng đỏ này để riêng ra. Ở một diễn biến khác thì chúng ta sẽ cho vào bát một chút bột ngũ vị hương và rượu. Hòa tan cái hỗn hợp này với một chút muối nữa, muối ăn bình thường nhé. Sau đó chúng ta sẽ thả những cái quả trứng mà chúng ta vừa bóc vào và để cái hỗn hợp này ngập ở trong trứng trong khoảng ít nhất là 30 phút nha. Sau 30 phút thì chúng ta sẽ bỏ trứng ra và vớt trứng ra, không cần phải rửa lại. Trứng này sau đó chúng ta sẽ cho lên chảo. Sau đó áp chảo trứng này với cả một chút dầu mè, hay còn gọi là dầu vừng. Ở đoạn này nếu bạn nào mà ăn mặn ý, có thể thêm một chút muối vào. Bởi vì trong khoảng 30 phút thì có lẽ là bạn nào ăn mặn, ăn nhạt thì có thể điều chỉnh ở đoạn này. Sau đó thì sẽ dùng một cái thìa để dằm trứng này ra. Trứng này sau khi dằm thì các bạn sẽ cho lên chảo, đảo với một chút dầu mè, đảo trên lửa vừa. Chúng ta sẽ rang cái hỗn hợp này cho đến khi nào mà trứng chuyển sang hơi đậm màu một chút thì là được. Trứng muối này sau khi các bạn rang xong thì các bạn có thể sử dụng như là bánh trung thu trứng chảy chẳng hạn, hoặc là thập cẩm đậu xanh các thứ mà trộn vào một chút vào thì cũng rất là ngon. Và để kết thúc thì chúng ta sẽ cho một chút rượu vào. Rượu là một cái nguyên liệu rất là đặc biệt và không thể thiếu được. Bởi vì nếu như thiếu rượu và ngũ vị hương ấy, thì cái trứng muối này sẽ không thành. Sau khi rang trứng muối xong mà nếu bạn nào có muốn làm nên custard ở trong bánh trung thu ấy, thì có thể trộn, khi mà trứng còn đang nóng ấy, thì có thể trộn một chút bơ vào và dằm cái bơ này một chút cho nó dậy mùi. Và chúng ta sẽ tiếp tục làm nhân custard như bình thường nhé. Đổ tất cả bột ngô, trứng, sữa và ngay cả một chút sữa mà đã được ngâm gelatin từ trước vào. Ở đây có thể là có nhiều bạn không biết, nhưng mà gelatin thì không thể tự dưng mà làm cho hỗn hợp đông được. Cái này thì hơi mất thời gian một chút. Các bạn phải ngâm gelatin trước. Bởi vì nếu như không ngâm gelatin trước ấy thì sẽ không bao giờ đông được hỗn hợp. Sau đó thì đổ tất cả vào một cái xoong nhỏ và chúng ta bắt đầu khuấy cái hỗn hợp custard này lên nha. Bạn nào ăn ngọt thì có thể cho thêm. Ok, sau bây giờ thì chúng ta sẽ khuấy cái hỗn hợp này trên lửa nhỏ nha.
bởi vì nếu nấu trên lửa lớn thì rất là có thể là cái trứng này sẽ bị chín và sẽ bị bón cục cái hỗn hợp này. Lát nữa chúng ta sẽ phải lọc, rất là mất thời gian. Và tiếp theo sẽ cho một chút bơ vào. Bơ sẽ làm cho cái hỗn hợp custard này có thêm mùi, rất là dậy mùi nữa. Cuối cùng thì chúng ta sẽ cho trứng muối lúc nãy vào và hòa cùng với cái hỗn hợp này. Sau đó thì bởi vì hỗn hợp còn hơi lợn cợn nên là mình quyết định sẽ lọc cái hỗn hợp này để cho ra cái hỗn hợp mịn nhất. Hỗn hợp sau khi mà đã lọc xong ấy, mình sẽ để vào trong ngăn đá của tủ lạnh để có thể làm nhân bánh bao kim sa hoặc là nhân trứng chảy ở trong bánh trung thu. Các bạn thể biến tấu tùy ý nha. Và thế là xong. Các bạn thấy công thức vừa rồi thấy như thế nào? Có dễ thực hiện không? Tất nhiên là dễ thực hiện rồi đúng không? Mình hy vọng rằng là công thức vừa rồi đã giúp ích được cho các bạn. Mong rằng là video của mình năm nay sẽ thêm một cái idea nào đó cho các bạn có thể làm bánh trung thu. Và chắc hẳn là các bạn đã enjoy cái Tết Trung thu vào thứ 3 tuần vừa rồi. Nhưng mà mình tin rằng là cái công thức này sẽ theo các bạn đến năm sau để chuẩn bị cho Tết Trung thu năm sau. Và chúc tất cả các bạn một mùa trăng vui vẻ. Chúc các bạn cuối tuần vui vẻ luôn. Ok, cảm ơn các bạn đã coi video và hy vọng là các bạn thích video này. Đừng quên bấm nút subscribe và nút like bên dưới để mình sẽ còn quay lại trong những video tuần sau. Cảm ơn các bạn. Chúc các bạn cuối tuần vui vẻ. Sayonara.